Chào mừng các bạn đến với kênh Kiến Thức, kênh chia sẻ kiến thức đồ họa và những tin tức mới nhất. Các bạn đừng quên nhấn like cộng đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất nhé. Sau đây chúng tôi xin chia sẻ tin tức mới nhất, nóng nhất ngày hôm nay như sau. Sáng 22 tháng 7 năm 2021, Bình Dương ghi nhận 94 ca mắc Covid-19. Cổng thông tin điện tử tỉnh Bình Dương, 10 giờ 11 22 tháng 7 năm 2021. Bình Dương.gov.vn. Theo báo cáo của Sở Y tế, tính từ 17 giờ ngày 21 tháng 7 năm 2021 đến 6 giờ ngày 22 tháng 7 năm 2021, Bình Dương ghi nhận 94 ca mắc mới, nâng tổng số ca mắc Covid-19 tính từ đợt dịch lần thứ tư trên địa bàn tỉnh lên 4.783 ca. Trong số 94 ca mắc có 20 ca phát hiện tại cơ sở y tế, 62 ca phát hiện trong khu cách ly, 06 ca trong khu vực phong tỏa, 06 ca qua sàng lọc cộng đồng. Theo địa bàn, TP, Dĩ An 32 ca, TX, Tân Uyên 14 ca, TX, Bến Cát 27 ca, TP, Thủ Dầu 13 ca, TP, Thuận An 02 ca, huyện Phú Giáo 02 ca, huyện Bào Bàng 01 ca, 03 ca tỉnh, thành khác. Lũy kế tại Bình Dương đã có 4.829 ca mắc Covid-19, gồm 32 công dân Việt Nam về từ nước ngoài do quân khu 7 điều tiết, 07 chuyên gia nước ngoài nhập cảnh, 4.789 ca lây nhiễm trong cộng đồng, 01 ca nhập cảnh trái phép từ Campuchia. Hiện tại có 11 khu điều trị bệnh nhân Covid-19 trên địa bàn tỉnh với 3.290 bệnh nhân đang điều trị. Các bệnh nhân mới phát hiện đang được điều phối sang các khu điều trị, trong đó có 45 phụ nữ mang thai, 36 người trên 65 tuổi, 87 người có bệnh lý nền, 102 người có diễn biến nặng. Lũy kế có 333 bệnh nhân khỏi bệnh, 13 bệnh nhân tử vong. Kết quả truy vết tại tất cả các ổ dịch ghi nhận khoảng 12.833 trường hợp F1, 33.723 trường hợp F2. Hiện đang còn cách ly y tế tập trung là 11.945 trường hợp và 25.321 trường hợp cách ly y tế tại nhà, nơi cư trú. Bình Dương cách ly 14 ngày, xét nghiệm không 3 lần đối với người từ địa bàn nguy cơ cao sang địa bàn nguy cơ thấp. Cổng thông tin điện tử Bình Dương, 18 giờ 46 21 tháng 7 năm 2021. Bình Dương.gov.vn. Đó là ý kiến chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương tại công văn số 3392 ngày 21 tháng 7 năm 2021 về thực hiện các giải pháp cấp bách phòng chống dịch Covid-19 trong tình hình mới. Theo đó, các địa bàn có mức nguy cơ rất cao gồm TP, Thủ Dầu 1, Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên. Các địa bàn có mức nguy cơ gồm huyện Bào Bàng, thị xã Bến Cát. Địa bàn có mức bình thường mới gồm huyện Dầu Tiếng, Phú Giáo, Bắc Tân Uyên. Trên cơ sở xác định mức nguy cơ của các địa bàn nêu trên, các huyện, thị, thành phố thực hiện cách ly 14 ngày và được xét nghiệm ít nhất không 3 lần vào các ngày 1, 7 và 14 theo quy định của Bộ Y tế đối với những người đi từ địa bàn nguy cơ cao đến vùng nguy cơ thấp, trừ các trường hợp khẩn cấp như cấp cứu thiên tai, hỏa hoạn, các trường hợp làm nhiệm vụ phòng chống dịch, an ninh, trật tự, vệ sinh đô thị và các trường hợp cần thiết khác các địa phương xem xét quyết định. Đối với các khu vực dân cư đã thực hiện xét nghiệm sàng lọc diện rộng thì chính quyền địa phương phải có biện pháp quản lý, bảo vệ nghiêm ngặt, không cho phép người dân, phương tiện tự ý ra vào khu vực này. Đây là động thái được chính quyền tỉnh Bình Dương đưa ra trong tình hình dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng trên tất cả các huyện, thị, thành phố của tỉnh. Từ đợt dịch thứ tư đến ngày 20 tháng 7 năm 2021, Bình Dương đã ghi nhận 3.725 ca mắc Covid-19. Dự kiến trong thời gian tới, tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, số lượng ca nhiễm Covid-19 tiếp tục tăng. Từ 0 giờ ngày 19 tháng 7 năm 2021, toàn tỉnh Bình Dương đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Bình Dương lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc diện rộng cho gần 1,8 triệu người dân. Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành kế hoạch hỏa tốc về việc tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc diện rộng Covid-19 bằng phương pháp test nhanh hoặc real-time PCR cho người dân trên địa bàn tỉnh. Theo đó, tỉnh dự kiến lấy mẫu cho 1.789.547 người. Trong đó mẫu gộp 3 người test nhanh kháng nguyên, 428.542 mẫu và mẫu gộp 10 người real-time PCR, 50.392 mẫu. Đối với các địa phương, khu vực đang có dịch và nguy cơ cao TP, Dĩ An TP, Thuận An TP, Thủ Dầu 1 TX, Bến Cát TX, Tân Uyên, huyện Dầu Tiếng tổ chức lấy mẫu tại các nhà máy, xí nghiệp, khu nhà trọ, chợ, trừ các khu vực đang phong tỏa cách ly y tế và khu cách ly tập trung. Đối với các địa phương, khu vực không có dịch và nguy cơ thấp, huyện Bắc Tân Uyên, huyện Bào Bàng, huyện Phú Giáo chỉ xét nghiệm 20% dân số. Triển khai lấy mẫu trong 12 ngày, bắt đầu từ ngày 17 tháng 7 năm 2021. Mỗi huyện, thị xã, thành phố triển khai trong 3 ngày. Tùy theo điều kiện thực tế tại địa phương bố trí điểm lấy mẫu cho phù hợp. Trong điều kiện nắng, nóng thì triển khai lấy mẫu theo thời gian buổi sáng từ 06 giờ 09 giờ, chiều từ 04 giờ 07 giờ. Dự kiến số lượng đội lấy mẫu gồm 350 đội tuyến huyện và 400 đội tuyến tỉnh.
Nhân lực xét nghiệm real-time PCR mẫu gộp do công ty Việt Á đảm nhiệm, real-time PCR mẫu đơn do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đảm nhiệm. Trước đó, ngày 13 tháng 7 năm 2021, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã ban hành kế hoạch số 3156 KS Ủy ban Nhân dân về việc tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc diện rộng COVID-19 bằng phương pháp real-time PCR cho người dân tỉnh Bình Dương và tiểu ban điều phối xét nghiệm và tiêm vaccine đã ban hành kế hoạch khung số 101 KS-TB-CR ngày 9 tháng 7 năm 2021 về thực hiện công tác xét nghiệm SARS-CoV-2 phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bình Dương. Tuy nhiên trước tình hình dịch bệnh gia tăng trên địa bàn tỉnh, Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành kế hoạch bổ sung này nhằm khẩn trương cắt đứt nguồn lây, nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh, tập trung nguồn lực làm thật tốt, thật nhanh công tác xét nghiệm, truy vết. Đó là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tại buổi làm việc giữa đoàn công tác chính phủ với tỉnh Bình Dương về công tác phòng chống dịch COVID-19 diễn ra tại Trung tâm Hành chính tỉnh vào chiều ngày 20 tháng 7. Cùng đi với đoàn ông Bùi Thế Duy, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, ông Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế. Tiếp và làm việc với đoàn có ông Nguyễn Hoàng Thao, Phó Bí thư Tỉnh ủy, ông Võ Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh. Cuộc họp được trực tuyến đến 09 điểm cầu huyện, thị, thành phố. Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh các địa phương phía Bắc của tỉnh Bình Dương phải tập trung dập dịch sớm, hình thành vùng xanh đúng chất để cùng hỗ trợ cho các địa phương phía Nam của tỉnh kết hợp với TP Hồ Chí Minh tạo thành vành đai an toàn, tranh thủ ngay từ bây giờ tập trung nguồn nhân lực, trang thiết bị cho công tác xét nghiệm, truy vết đến cùng. Các địa phương phía Bắc của tỉnh, huyện Phú Giáo, Dầu Tiếng, Bắc Tân Uyên, Bào Bàng làm thật tốt, thật nhanh công tác lấy mẫu xét nghiệm, nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh. Sau đó lực lượng lấy mẫu xét nghiệm từ các địa phương này sẽ chi viện cho địa phương phía Nam nơi đang có số ca mắc cao. Đối các địa phương phía Nam TP, Dĩ An, TP, Thuận An, TP, Thủ Dầu Một, nhất là những địa phương có nhiều ca mắc phải test nhanh phối hợp với xét nghiệm PCR, có kế hoạch phân loại, làm đồng bộ từ khâu lấy mẫu, trả kết quả xét nghiệm, chuẩn bị nơi tiếp nhận tùy tình trạng bệnh tật, đi lại. Nếu dương tính thì lập tức chuyển ngay đến khu thu dung, điều trị, theo dõi sức khỏe. Báo cáo nhanh tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Võ Văn Minh cho biết, hiện tại, ngành y tế đang tổ chức thực hiện lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc diện rộng COVID-19 bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên kết hợp real-time PCR cho 1,8 triệu người dân trên địa tỉnh Bình Dương, trong đó ưu tiên triển khai test nhanh tại các công ty, xí nghiệp và tầm soát bằng phương pháp lấy mẫu gộp cho người dân sinh sống trong các khu vực có nguy cơ cao bùng phát dịch COVID-19 trong cộng đồng như công nhân nhà trọ, người dân sinh sống xung quanh khu vực nhà trọ, người buôn bán ở các chợ hoặc hàng quán xung quanh các khu nhà trọ, khu vực bến xe có tần suất tụ tập đông người hàng ngày. Do đó, dự báo trong 02 tuần tới sẽ phát hiện thêm nhiều ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca bệnh lên khoảng 10.000 người. Tỉnh đã thành lập 600 đội lấy mẫu đảm bảo lấy mẫu nhanh, trả kết quả trong 24 giờ. Năng lực cách ly tập trung nâng lên 20.000 giường, có thể mở rộng lên 30.000 giường khi cần thiết. Về năng lực điều trị, có thể đáp ứng nếu tiếp tục nâng công suất tối đa giường bệnh. Tuy nhiên, năng lực vật tư y tế, sinh phẩm hiện đang thiếu. Sở Y tế đã chủ động tập huấn, cung cấp test kháng nguyên nhanh cho tất cả cơ sở khám, chữa bệnh trên địa bàn tỉnh để tiến hành xét nghiệm cho bệnh nhân có triệu chứng hay có yếu tố dịch tễ nhằm sớm phát hiện các trường hợp F0 trong cộng đồng. Đồng thời, phối hợp với Ban Quản lý các khu công nghiệp hướng dẫn, tập huấn cho các doanh nghiệp trong khu công nghiệp thực hiện test nhanh cho công nhân theo quy định của Bộ Y tế. Toàn tỉnh Bình Dương hiện tại có 12 máy RT-PCR với năng lực xét nghiệm 8.000 mẫu đơn một ngày, tương đương 80.000 mẫu gộp 11 ngày, đang thực hiện xã hội hóa xét nghiệm nâng cao năng lực lên trên 10.000 đến 30.000 mẫu đơn một ngày, tương đương 100.000 đến 300.000 người nếu gộp mẫu, đã thành lập 600 đội lấy mẫu cơ động tương đương 600 bàn lấy mẫu, mỗi bàn lấy được 300 mẫu một ngày, tối đa 176.000 mẫu một ngày, và đã huy động toàn bộ lực lượng cán bộ y tế, kể cả các cơ sở y tế tư nhân, các trường đào tạo y khoa, sinh viên từ các trường y khoa do Bộ Y tế chi viện để đảm bảo lấy mẫu nhanh có trọng tâm, trọng điểm để khoanh vùng dập dịch nhanh. Sáng 22 tháng 7, thêm 2.967 ca COVID-19, nâng tổng số mắc của Việt Nam đến nay lên trên 71.000 ca. Bản tin dịch sáng 22 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết có thêm 2.967 ca mắc COVID-19, trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh đã 2.433 ca. Đến nay, tổng số ca mắc tại Việt Nam đã lên đến 71.144. Hơn 4,36 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm chủng tại Việt Nam. Thông tin các ca mắc mới, tính từ 19 giờ 30 ngày 21 tháng 7 đến 6 giờ ngày 22 tháng 7 có 2.967 ca mắc mới, trong đó không 2 ca nhập cảnh và 2.965 ca ghi nhận trong nước tại TP Hồ Chí Minh 2.433, Long An 233, Bình Dương 64, Đồng Nai 53, Tiền Giang 41, Vĩnh Long 38, Bến Tre 28, Đà Nẵng 27, An Giang 15, Kiên Giang 10, Hậu Giang 5, Bình Phước 5, Hải Phòng 3, Cần Thơ 3, Hà Nội 2, Sơn La 2, Quảng Bình 2, Huế 1, trong đó có 181 ca trong cộng đồng.
Từ khi dịch xảy ra, Quảng Bình đã ghi nhận 2 ca mắc đầu tiên. Các trường hợp này đều là các F1 đã được cách ly. Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam. Tính đến sáng ngày 22 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 71.144 ca mắc, trong đó có 2.101 ca nhập cảnh và 69.043 ca mắc trong nước. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ 27 tháng 4 đến nay là 67.473 ca, trong đó có 9.197 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 61 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới. Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Quảng Ninh, Hòa Bình, Bắc Kạn. Tình hình điều trị, tổng số ca được điều trị khỏi 11.971 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 123 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 18 ca. Tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm trong ngày là 93.160 cho 367.921 lượt người. Tính từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện 4.754.692 mẫu cho 12.853.317 lượt người. Tình hình tiêm chủng, trong ngày có 31.220 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 4.367.939 liều, trong đó tiêm một mũi là 4.042.984 liều, tiêm mũi 2 là 324.955 liều. Những hoạt động của ngành y tế trong ngày nhằm góp phần bảo đảm công tác an toàn tiêm chủng tại các cơ sở tiêm chủng cố định và lưu động, Bộ Y tế đã ban hành tiêu chí cơ sở an toàn tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại quyết định số 3518 QĐ Bộ Y tế ngày 20 tháng 7 năm 2021 áp dụng cho toàn bộ các cơ sở thực hiện tiêm chủng vaccine phòng COVID-19. Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch tại các chợ đầu mối, chợ bán lẻ, Bộ Y tế đã có công văn số 5858 BOITMT ngày 21 tháng 7 năm 2021 về việc hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19 tại chợ đối với các địa phương trong thời gian áp dụng chỉ thị số 16 CTTTG của Thủ tướng Chính phủ gửi Bộ Công Thương, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.